cream với gelato rồi thì mình sẽ đi đào sâu vào bên trong những cái thành phần làm nên kem, nên gelato để mình có thể thay xem coi là những cái thành phần này nó sẽ góp mặt như thế nào ở trong cái công thức. We see that gelato is a very complex matrix, I would say. Number one, which is the main component of gelato, is of course water. And we see the water, we have actually a strong impact on our final texture because water freezes. So at the moment the water freezes, it becomes very hard. So we're going to have to control this water to make sure that it doesn't create any ice crystals, and at the same time it doesn't turn too hard for us to be able to scoop properly our final product. Thì tiếp theo thì khi mà đào về cái công thức của gelato hay là kem thì nó là cái mê cung khá là phức tạp. Thì đầu tiên thì cái phần đầu tiên quan trọng là nước. Thì cái nước này nó rất là quan trọng vì nó ảnh hưởng đến cái độ đông. Vì khi mà nó đông thì nó sẽ có những cái tinh thể băng. Thì cái tinh thể băng này nó sẽ ảnh hưởng đến cái cảm giác khi mà mình ăn coi là nó có bị đóng tuyết hay không, rồi nó có dễ hút hay không. Bởi vì khi mà những cái thành phần mà nước nó đóng băng nhiều quá thì nó sẽ rất là cứng và nó sẽ khó để mình có thể hút được. So next one, solids, and I was already talking about briefly about it before. So we're gonna have some kind of solids. Solids are everything aside water. So basically, the more solid you have, the lower water content you will have. So we're gonna see later on all of these solids. What do they include? I'm gonna have some specific slides dedicated on this. But basically, you need to think about everything aside water will be solids, and these will have to be properly balanced. Thì tiếp theo sẽ là những cái thành phần khô. Thì những thành phần khô là gần như tất cả mọi thứ không có chứa nước là đều gọi là thành phần khô. Thì cái thành phần khô này nó rất là quan trọng để có thể tính toán cái tỷ lệ nước, bởi vì càng cái thành phần khô này nó càng tăng thì cái tỷ lệ nước của mình nó càng giảm. Cho nên là sẽ có một cái slide khác mình sẽ nói thêm về cái này, nhưng mà gần như là mọi người sẽ phải nhớ là tất cả những cái gì ngoài nước ra là nó là thành phần khô. We have been talking also earlier about air. So basically air, this is what will be also naturally coming inside the gelato as soon as we start to churn our gelato. And the air actually plays a very important role into a gelato, because you may imagine that if you do not have any air into your gelato, they will be almost like ice cubes and it will be very, very hard. But the more air you have inside, then the softer will be your gelato and the texture will be completely changed. And also the perception of flavor will be actually very different too. Thì tiếp theo sẽ là cái phần không khí. Cái phần không khí mà mình thêm vào thì thực sự nó cũng rất là quan trọng. Thì ngay từ lúc mà mình đổ cái hỗn hợp vào trong máy, mình bắt đầu mình tạo kem, mà lúc đó mình bắt đầu mình thêm cái không khí vào trong cái hỗn hợp của mình. Thì mọi người cứ tưởng tượng là giả sử như là mình không có thêm không khí vào trong cái hỗn hợp của mình, có nghĩa là mình đang nó đóng băng một cái là mình ăn một cục nước đá mà đông lạnh, không có không khí bên trong, đúng không ạ? Thì không khí nó sẽ ảnh hưởng đến cái cấu trúc của cái kem của mình. Thì càng nhiều không khí thì nó sẽ càng bông, nó càng sốt, nó càng thay đổi những cái cấu trúc cũng giống như là những cái cảm giác và hương vị của mình. And then of course, one of the most important components of ice cream is like the cold temperature, because if it's not cold, definitely the ice cream will melt and there is no structure. We cannot keep the structure away. So temperature is something very important because as I mentioned before, the service temperature will have a strong impact on the texture and also the perception of the final flavor. Thì tiếp theo cái cũng rất là quan trọng đó là cái nhiệt độ lạnh. Thì cái nhiệt độ lạnh nó quan trọng là tại vì tất nhiên là khi mà mình không có nhiệt độ lạnh thì kem mình sẽ bị chảy, mà kem chảy thì mình đâu còn cấu trúc, đúng không ạ? Thì cái này nó sẽ ảnh hưởng đến cái cấu trúc của kem của mình. Thì cũng giống như hồi nãy khi mà mình nói về cái nhiệt độ mà mình sẽ phục vụ kem cho khách hàng đó, thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái cấu trúc mà người ta cảm